Xin chào tất cả anh em và thưa anh em, đây ạ. Đây là cái tiếp cân lực thưa anh em. Đây. Và mạnh vặn cho anh em xem này, tiếp cân lực nhé, cân lực này. Đấy, kịch. Anh em thấy không ạ? Này. Này. Kịch. Kịch. Đó, và thưa anh em, đây. Đây là cái tiếp cân lực. Và tác dụng của cái tiếp cân lực này, anh em thấy đây nó có du xích này. Đây này. Nhìn này. Có cái vài du xích để đặt các cái lực cho nó phù hợp thưa anh em, đặt các cái lực cho nó phù hợp. Đây này, khi anh em này nó kịch một cái này, đấy, như thế là coi như chúng ta đã vặn chặt một con ốc đúng tiêu chuẩn, đúng kích thước, đúng tọa độ. Đó, mình gọi là đúng kích thước, đúng tọa độ là thế nào thưa anh em? Khi mà chúng ta siết ốc ấy, nhiều con ốc trên một cái mặt máy, và đặc biệt là những cái con ốc quan trọng như là ốc mặt máy này, cái con bu lông mật máy, cái con bu lông ở các cái vị trí mà nó chịu lực rất là cao, đó thì chúng ta phải siết bao nhiêu là đủ. Ví dụ bu lông mật máy nhá, bu lông mặt số nhá, bu lông lốc nhá, mọi thứ đó đều cần phải một cái lực siết rất là siết rất là chuẩn, để mà đảm bảo cho cái việc là chúng ta siết nó không bị quá chặt, quá cứng để mà cháy gen, hoặc là 10 con mà siết 10 con nó khác nhau hoàn toàn, thì chúng ta cần phải có cái tiếp cân lực. Tiếp cân lực thì có nhiều dạng, có thể là kim đồng hồ, có thể là dạng tự động thế này, đây gọi là dạng tự động nhảy. Còn có một loại là kim đồng hồ, cái kim ấy, cái kim đồng hồ nó chỉ vào đâu thì chúng ta chỉ cần chọn vào đây. Đó, ví dụ siết con ốc 12, M12 là bao nhiêu, M10, M8, M7, M6 là bao nhiêu, hoặc M14, M16, M18 là bao nhiêu cân, thì chúng ta đặt một chuẩn, xong đó chúng ta siết là xong. Đây, đặt bằng cách vặn cái này, vặn cái dây xích này, đấy. Đó, và Mạnh giới thiệu qua với anh em vậy thôi, để anh em biết cái công dụng của tiếp cân lực, tức là nó cân 10 con như nhau, khi mà nó siết cực một cái, nó nghe phực một cái là chúng ta dừng lại, là 10 con như nhau, 100 con cũng như nhau, tức là cái mặt máy hoặc là những cái vị trí lốc nó siết nó được đều tăm tắp cái độ chịu lực đó, và lâu lâu chúng ta cân lại một lần. Thưa anh em, là đối với động cơ, đối với mặt máy nhá, đối với mặt máy có động cơ thì thưa anh em là 2 năm, thường là 2 năm, hoặc là 1.000 giờ, 800 đến 1.000 giờ, 800 đến 1.000 giờ chúng ta cân lại lực siết ốc mặt máy một lần. Nếu như mà chúng ta làm được cái công việc đó đều thì chúng ta sẽ có một cái động cơ nó chạy ngon lành liên tục, không phải suy nghĩ nhiều, chỉ cần quan trọng là nước và nhớt chuẩn là được. Tất nhiên là nước và nhớt luôn luôn là phải chuẩn, kể cả động cơ có đẹp bằng mấy, có mới tinh mà nước nhớt có vấn đề thì chắc chắn là chúng ta sẽ ăn đạn với cái việc mà chúng ta không quan tâm đến nước nhớt. Nhưng chúng ta làm ngon rồi mà chúng ta cân lực thường xuyên ở đây đó là khoảng 800 giờ đến 1.000 giờ chúng ta cân một lần, cân ốc mặt máy. Và Mạnh sẽ có một cái video nói về cụ thể về cái điều chỉnh những cái tiếp cân lực, cách siết lực, và có những cái bảng siết lực, bảng cái thông số siết lực cụ thể để cho anh em nắm bắt được, nếu như mà chúng ta muốn nâng cao tay nghề, cũng như là muốn làm cho cái máy của chúng ta hoạt động được chuẩn hơn, yên tâm hơn. Và đặc biệt là dành cho những anh em nào mà muốn thi hoặc là thi tuyển vào những cái công ty mà họ có cái yêu cầu khắt khe về cái độ hiểu biết về cơ khí và độ chuẩn về cơ khí, cũng như là chúng ta sờ vào các cái máy xịn có cái giá trị tiền rất là cao của những người dùng máy, thì chúng ta không làm hỏng nó đi. Khi mà chúng ta đã hiểu về các cái lực, các cái quy tắc của cơ khí, thì hoàn toàn chúng ta có thể làm chủ được cái hệ thống. Cho dù chúng ta có thể là chưa hiểu biết về cái máy đó, nhưng mà chúng ta nhìn một cái, chúng ta tìm hiểu, chúng ta chịu khó suy nghĩ, chúng ta sẽ biết bằng cái kinh nghiệm của chúng ta. Và video sau Mạnh sẽ nói về cái tiếp cân lực này thật kỹ để cho anh em biết. Quay lại của câu chuyện ngày hôm nay, rất vui khi mà được ngồi cùng với anh em, và chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao khi mà chúng ta đi ra ngoài ruộng.
thì máy móc được xuôi soát và thuận lợi. Thưa anh em là trong trong tuần này ấy, thì một số anh em rất là vất vả vì là có hai cái cơn bão nó trùng nhau nên là anh em phải chạy đồng rất là nhiều, và chính vì thế nên là chúng ta cũng rất là khó khăn trong cái rất là vất vả và khó khăn trong cái việc là điều chỉnh máy cũng như là làm sao cho cái máy nó xuôi soát. Thì có một số vấn đề mà đã gặp phải, ví dụ như là tắc sàn, tắc xoắn, đứt dây cura, rồi hệ thống điện đèn sáng, mọi thứ nó không được như chúng ta mong muốn và nó không xuôi soát. Thì thưa anh em là trong cái trong một cái thời gian trước ấy, Mạnh cũng có giới thiệu với anh em một cái loại dây Cura, đó là dây WK1000. Nhưng mà sự thật sau khi mà dây nó có một cái lô để kinh doanh về thì cái chất lượng của nó chưa được đảm bảo so với cái lô dây mà mình thử nghiệm. Lô dây mình thử nghiệm thì rất là tốt, rất là hay, thế nhưng mà sau khi cái lô mà để bán ra cho anh em thì cái dây nó gặp một chút vấn đề, có cái thì rất là tốt, có cái thì lại rất là vớ vẩn. Chính vì vậy những anh em nào mà nhận được cái dây WK1000 của Mạnh, mua cái dây WK1000 của Mạnh thì vui lòng liên hệ lại. Nếu như chưa nhận được cuộc gọi, đa số anh em chắc chắn là Mạnh nghĩ là chắc chắn đã nhận được cuộc gọi rồi, đa số anh em thì nhận được rồi. Và nếu như anh em nào mà đang còn sở hữu cái dây đó và hoặc là chưa nhận được cuộc gọi hoặc là nó có vấn đề thì hãy liên hệ với Mạnh qua số điện thoại 0904 987 558 hoặc 0949 265 919. Mạnh viết ở đây cho anh em biết 0904 987 558 hoặc 0949 265 919. Đây ạ. Hai cái số này anh em có thể kết nối Zalo để gửi những cái bức ảnh về những cái dây WK1000 nếu như nó có vấn đề, có trục trặc, để bên Mạnh có những cái hướng bảo hành cụ thể, đổi và hoặc là đổi trả như thế nào đó cho nó phù hợp với anh em. Và rất trân trọng những anh em mà đã sử dụng những cái sản phẩm của bên Mạnh, của bên hệ thống kỹ thuật máy KTM, và rất gửi một nhân đây Mạnh cũng gửi một cái lời xin lỗi đến anh em, những người mà một số người thôi, cái số lượng nó cũng không lớn nên là rất may là mình đã phát hiện và dừng kịp thời. Thế nhưng mà rất xin lỗi đến anh em những người mà đã dùng cái dây WK1000 mà gặp trục trặc, thì bên Mạnh hoàn toàn là tất cả những cái sợi dây đó đều có bảo hành 100%. Nhân đây thì những anh em mà đã sử dụng và có gặp vấn đề thì nhớ đừng có vứt đi, giữ lại giúp Mạnh, bởi vì là khi mà chúng ta vứt đi thì rất khó cho cái việc là chứng minh bảo hành với hãng sản xuất, bởi vì là cái lô dây đó nó không phải là nó bị tất cả mà có một số sợi nó có vấn đề. Chính vì thế nên là hy vọng những anh em mà đã dùng rồi thì hãy cố gắng, mà nó bị làm sao hoặc nó chưa dùng thì chúng ta dừng lại cũng được, để trả lại cho Mạnh, đổi trả lại. Rồi những người mà dùng rồi thì vui lòng là giữ nó lại, nếu như mà nó có trục trặc thì giữ lại, hoặc không trục trặc thì cũng chụp ảnh lại cho Mạnh, bởi vì ít nhất phải có hình ảnh và có cái xác của cái sợi dây thì mới làm bảo hành nó mới chuẩn được, và nhà sản xuất người ta mới đó là cái chứng minh của mình. Thì hy vọng rằng những anh em đã dùng thì hết sức thông cảm và liên hệ lại với số điện thoại 0904 987 558 hoặc 0949 265 919. Mạnh có viết ở dưới bình luận dưới đây. Rất cảm ơn mọi người và cũng trân trọng cảm ơn đã ủng hộ Mạnh KTM trong suốt thời gian vừa qua. Quay lại câu chuyện ngày hôm nay thì mình có giới thiệu một cái cách để làm sao để siết ốc mà nó không bao giờ bị đứt ốc này, không bao giờ bị trờn gen này, và được rất đều bề mặt và thường xuyên cân lại, thì chúng ta sẽ không sợ bị lõm ốc, tụt ốc, rồi đề ốc, rồi gì nhất, rồi hỏng máy, động cơ, mọi thứ. Thì bằng cái tiếp cận lực này, Mạnh thì không bán cái tiếp cận lực này nhưng mà mình thì thường là có những cái này để khi mà đi làm thì sẽ xử lý máy móc cho nó chuẩn, và video sau Mạnh sẽ hướng dẫn cho mọi người cách sử dụng nó để mọi người có biết cách và biết
những cái tính năng đặc biệt cũng như là cái công dụng của nó như thế này đây ạ. Rồi, và xin chào Thắng Phạm, xin chào Minh Nguyễn Đình, xin chào Hiếu Kubota, xin chào Hiệp Đông Bắc, xin chào Văn Tiến Bùi. Tiếp cân lực bao nhiêu tiền? Tiếp cân lực này hình như mình mua là gần 2 triệu này. Cái tiếp cân lực này gần 2 triệu. Tiếp cân lực này gần 2 triệu. Nói chung là nó cũng hỏng vài cái rồi. Đây là cái mới mua, cái mới luôn, mới mua được mấy ngày. Đây. Trước thì dùng cái tiếp mà nó có cái đồng hồ, nhưng mà cái đó thì dùng phải thật tinh vi thì mới được. Nhưng mà giờ đầu tư cái này cho nó chuẩn hơn nữa, càng ngày nó càng cải tiến thêm. Thì cái này có gần 2 triệu. Rồi, xin chào Phạm Trường, ốc to EQ30 vặn được không? Ốc to EQ30 thì cái này nó cân đến 210 Newton mét thôi, cân đến 210 Newton mét, nên là ốc to EQ30 là không vặn được. Ốc to EQ30 là cân nó chưa đủ cân. Chưa đủ cân nhé. Rồi, xin chào Hiệp Đông Bắc, không phải thợ có cần siết lực không anh? Thật ra là nếu như mà không phải thợ thì cũng không cần mua cái này, nó tốn tiền, nó chẳng dùng mấy. Nhưng nếu như mà chúng ta mà có thời gian, trong cái thời gian 5 tháng dài mà có những người thợ mà người ta có những cái tip siết lực thế này thì nhờ người ta đến người ta siết lại cho cái mặt máy, có cái động cơ cũng đã là tuyệt vời rồi. Siết lại cái mặt máy cho chuẩn, nhưng mà với điều kiện siết lại là phải có cái này, không là nó lệch hết cái mặt máy mà lệch ấy, thì chúng ta siết nó mười mấy con ốc ấy, nó không chuẩn thì suy ra là cái gioăng nó không ép, nó không đúng thì nó dễ bị thổi gioăng đó. Rồi các cái mặt lốc siết vào cho nó cân thì nó rất là ngon, siết về ngủ ngon. Ví dụ như đội anh em KTM mà đi sửa máy mà những cái vị trí quan trọng thôi, chứ còn không phải là cái lúc nào cũng cầm cái này siết thì đến khi nào, không ạ? Nhưng mà những vị trí quan trọng mà có cái này siết vào thì đêm về được ngủ ngon. Không phải lo là không biết chỗ đấy mình siết như thế có nặng không, hay là có lỏng không nhờ, thì cái đó không cần phải suy nghĩ nữa đó. Thì nó rất là yên tâm, cũng như là mình yên tâm rồi thì cái người dùng người ta, những anh em mà được mình sờ tay vào những cái máy mà mình sờ tay vào, mình ta dùng cũng yên tâm. Thì mua cái này thì thật ra là nó nếu những anh em mà không có máy ấy, thì không cần thiết đâu. Mà có máy thì không cần thiết đâu, những anh em thợ thôi. Thì nhưng mà chúng ta biết để làm gì, để chúng ta biết là lúc nào cần siết, lúc nào cần không cần siết, chứ không phải là chúng ta cứ động cái là chúng ta yêu cầu anh em nó siết thì rất là không, rất là lãng phí và mất thời gian mà cũng anh em cũng khó chịu. Đó, thì những cái quan trọng thôi nhé. Rồi, xin chào Quy, máy cày 4508 Thái Lan chạy im không anh? Máy 4508 Thái Lan đấy, nó có một cái đó là máy phun gián tiếp. Nếu như mà không phải là 4508 DI, nếu như không phải là 4508 DI thì cái máy đó là máy phun gián tiếp. Mà phun gián tiếp thì mình thì không thích, chính xác là mình không có cảm tình với mấy cái máy phun gián tiếp. Tất nhiên là máy nó vẫn chạy ngon, nhưng mà nó thật sự là nó tốn nhiên liệu hơn, nó yếu hơn một chút so với cái máy phun trực tiếp. Chính vì thế suy ra nó rẻ hơn, nhưng mà thật ra là nó cũng có dùng trong một số các cái môi trường nó rất là tốt. Thì ví dụ tốc độ nó cao hơn này, nó sinh ra cái công suất tốt hơn, chứ không phải mô men sóc tốt hơn đâu. Thì đó là cái lợi và hại của cái phun gián tiếp. Thì nếu một máy 45 Thái hoặc bất cứ một cái máy nào mà xuất xứ ở Thái, không xuất xứ ở Thái mà là gọi là hàng Thái tức là người Thái người ta dùng rồi thì người ta đưa sang đây. Chứ còn đối với máy Kubota thì gần như tất cả là nhập từ Thái rồi, tất cả máy Kubota đâu đó là nhập từ Thái. Thì đối với Kubota Thái mà sản xuất ở bán ở Việt Nam, xin lỗi, không phải sản xuất ở Việt Nam đâu, không có gì sản xuất ở Việt Nam của hãng Kubota, chưa có gì cả. Mà bán ở Việt Nam thì người ta toàn là máy phun
trực tiếp đó, nên là bạn cũng cân nhắc kỹ nhá. Quý Quy nhá. Xin chào Cường 80 fan. Mạnh ơi, máy cày của mình có cái ben chỉnh nghiêng để nó tự tụt xuống là lỗi ở đâu, chỉ mình cách khắc phục với. Mình cảm ơn. Cái ben chỉnh nghiêng mà tự tụt xuống ấy thì thường là do cái ben, thường là bên trong ben cái cổng xin ấy, nó kém rồi. Đó là cái ben chỉnh nghiêng mà đi theo máy ấy, mọi thứ đi theo máy mà nó còn zin ấy, thì thường là những cái ben đó nó có cái hệ thống là van một chiều chống tụt, thì ít khi mà nó bị tự tụt lắm, trừ khi cái ben, cái piston của cái ben này, cái gioăng, cái cổng xin ấy, cái vòng xin nó kém rồi thì nó sẽ tụt từ. Thường là mình gặp là do cái gioăng. Anh Cường fan nhé. Xin chào Tiến Hà, cho hỏi dô tuyên có ảnh hưởng đến cầu trước không? Dô tuyên có ảnh hưởng, tất nhiên là có rồi, nhưng mà không phải là dô tuyên ảnh hưởng đến chất lượng, ít ảnh hưởng đến chất lượng của cầu trước, nhưng mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống lái. Khi mà nó bị ảnh hưởng đến hệ thống lái rồi ấy, thì nó sẽ làm cho cái việc lái nó lắc lư cả ngày, nó không cố định và nó lắc lư cả ngày, thì nó lại gián tiếp nó ảnh hưởng đến cầu trước, nhưng mà nó ảnh hưởng không nhiều. Nhưng mà hãy cẩn thận, chứ nó không có tác dụng là ghìm giữ gì đâu, mà nó giúp cho cái cầu nó chạy ổn định, nó đi ổn định, nó không lắc lư cả ngày. Mà lắc lư quá nhiều thì tất nhiên là cái gì nó sẽ hỏng, nó chỉ là gián tiếp làm ảnh hưởng đến cái chất lượng của cầu trước thôi, hoặc là nó làm cho chúng ta lái không chuẩn thì nó tông vào đâu đó thì nó hỏng mất. Có vậy thôi anh Tiến Hà nhé. Xin chào Cương Văn, Cường Văn, Văn Cường gì đó. Máy MT28 thay bao nhiêu lít nhất là đủ? Nếu như là nhất động cơ ấy thì đâu đó khoảng 6 lít, khoảng 6 lít anh nhé, 6 đến 6,5 lít. Thì khi thay thì anh em nhớ nhìn vào cái vạch thước ấy, cái thước ấy, thước tham nhớt, nó chỉ cách cái mép thước trên cỡ 5 ly là đẹp nhất, nhé, là vừa đủ. Xin chào Phạm Văn Trường, nhớt 70 giờ thay một lần, nhớt 70 giờ thay một lần. Nước mát cũng vậy, nước là đổ nước la vi. Ý là anh Phạm Văn Trường là hỏi là nhớt 70 bao nhiêu giờ thay một lần. Nghề nhớt có động cơ 70 thì cứ 200 giờ thay một lần, còn nhớt thủy lực thì 500-600 giờ. Bình thường người ta vẫn quy định là 400 giờ thay một lần nhớt thủy lực, nhưng mà anh thấy nó thật sự nó rất là lãng phí, thật sự lãng phí cho anh em, vì là cái nhớt nó cũng rất là tốt, rất là xịn, nên là mình thấy rằng là có thể là 500-600 giờ thay một lần cũng được. Còn nước làm mát thì 2 năm thay một lần. Xin chào Bình A, nhớt thủy lực màu trắng phải nước vào không? Đúng rồi, chính xác là phải nước vào anh ạ. Xin chào Hiệp Đông Bắc, máy Kubota đời mới có 2 số sới, sao nó làm nhuyễn đất nhanh hơn máy Kubota bãi mà có tận 4 số phay vậy anh? Số phay vậy anh, do phay hay do máy phay? 540 vòng ở máy Kubota đời mới làm nhanh hơn so với 540 vòng Kubota cũ. Hiệp ơi, cái số phay của máy đời mới ấy, là thường là chỉ có 2 thôi, 2 số thì thường là người ta sẽ đặt là 5. Bất cứ một cái máy ông giời nào, bất cứ một cái máy của ông giời nào cũ mới của hãng A, hãng B, hãng C, hãng D, hãng E, hãng F hoặc của hãng X, Y, Z thì đều chắc chắn sẽ có một số 540 vòng. Nếu như cái máy đó có 4 số thì sẽ có một số 540. Nếu cái máy đó có một số thì một số đó chắc chắn sẽ là 540 vòng trên phút. Và đã là vòng trên phút rồi ấy, thì bạn phải hiểu là vòng trên phút chứ không phải vòng trên máy nhá. Phút là lúc nào mà chả giống nhau, 1 phút thì bao giờ là 60 giây, cho dù là ông làm bạn ở máy A hay là bạn đang ngồi trên máy Z thì 1 phút vẫn là 60 giây, nên là 540 vòng trên phút thì luôn luôn là 540 vòng trên phút ở cái trục PTO, gọi là trục đuôi chuột đấy. Lúc nào nó cũng vậy, khi mà chúng ta gà đến cái vạch
ở trên đến cái vạch xanh vạch vàng ở trên bảng tableau thì bao giờ nó cũng được 540 vòng trên phút. Vậy thì không có cái lý do gì mà 540 vòng trên phút ở máy cũ lại chậm hơn 540 vòng trên phút ở máy mới cả. Ở đây là khác nhau ở sới, cái sới người ta sẽ làm những cái sới là có cái tốc độ khác nhau, dao khác nhau, tốc độ khác nhau, và quan trọng nữa là độ khỏe khác nhau. Khi mà những cái máy cũ ví dụ như vậy, anh em mà chọn không đúng số, một là chậm quá, hai là nhanh quá thì máy nó sẽ xìu xuống thì tốc độ nó, động cơ nó chậm đi. Ví dụ nó chỉ còn 2000 thì làm sao nó đạt được 500 vòng trên phút, thì nghiễm nhiên tốc độ sới nó chậm xuống. Chính vì thế câu hỏi của bạn ở đây ấy là làm sao mà máy mới nhuyễn đất, thì tất cả là do độ khỏe và do sới thôi, chứ không phải là do tốc độ của máy đó. Còn những cái máy mà cũ ấy, người ta làm 4 số sới ấy, là người ta làm rất là ứng dụng nó rất là nhiều trong nhiều nông cụ, trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Thế nhưng mà chuẩn đét nhất của trên trên quy định của thế giới, khi mà anh sản xuất một cái máy kéo thì anh phải làm được cái số 540 vòng trên phút, cho dù là một số thì cũng phải là 540 vòng, bởi vì đó là quy chuẩn đến mọi người ta làm cái nông cụ cho nó chuẩn đó. Vậy nha, Hiệp Đông Bắc nha. Và ở đây tôi không là do sới và do cái thiết kế của cái do cái công suất của máy, độ khỏe của máy. Rồi xin chào Minh Bế, tiếp đó giá bao nhiêu vậy? Mình vừa trả lời rồi, đâu đó hình như là 1,6 triệu, nhớ không nhầm là mình mua 1,6 triệu. Xin chào Cương Trần, cho em hỏi bên anh có bán đạn bơm nước quạt gió của Nhật không ạ? Máy cài em 5018. Cái đạn bơm nước quạt gió ấy, thì nó cả cụm, có cả cụm trên website phụ tùng Kuta.vn. Phụ tùng Kuta.vn thì ít hôm nữa sẽ bắt đầu giao hàng trở lại, thì rất là vui vì là Covid thì cuối cùng cũng đã giãn rồi. Và trên cái web đó thì bán cả cụm bơm nước nhé, cả cụm bơm nước luôn. Thì bạn cũng có một cái video nói về cái lưu ý khi mà thay bơm nước, thay cụm bơm nước, thay vòng bi, thì mình cũng có những cái video đó. Và mà nhắc với anh em là anh em sẽ gần như là không tự thay được bi, bởi vì cái bi nó phải có cái máy ép thủy lực mới ra được, và có một số các cái thao tác nó gọi là chuyên thì mới có thể thay cái vòng bi đó được. Nhưng mà khi chúng ta đi thuê, đi nhờ người thay thì chúng ta phải lưu ý một số vị trí, một số các cái chuẩn mà bắt buộc chúng ta phải làm đó, chứ người thợ thay chưa chắc người ta đã làm cho chúng ta chuyện đó, để cho đảm bảo rằng cho cái bơm nước nó đạt được cái công suất và hiệu suất tốt nhất đó. Mình Cương Trần nhá. Rồi xin chào Hiệp Đông Bắc. Hiệp Đông Bắc sắp lại trục mét tư, từ 30 răng lên 40 răng có chạy được không? Máy Q235. Cái này thì mình không có bình luận được về cái này, bởi vì trục mét tư 30 răng lên 40 răng thì nó cũng lên những 10 răng là cũng hơi nhiều. Thế nhưng mà chạy được hay không thì do bạn thôi, bởi vì cái máy này nó có rất là nhiều số, nó có tới 16 số, nên là bạn không chạy nhanh được thì bạn chạy chậm thôi, thì nó vẫn chạy được bình thường bạn nhé. Còn nhưng mà cái máy này bạn xác định là nó chỉ có 23 mã lực thôi, 23 mã lực thôi, nó không so sánh được với cái máy mới đâu, không so sánh được với máy đời mới. Máy đời mới nhẹ nhất là 28 mã lực rồi. Xin lỗi, là 32 mã lực. Còn ít khi người ta dùng máy 32 mã lực người ta đi sới nữa, mà người ta dùng máy 40, máy 50 đó, thì người ta dùng máy 45, máy 50 rồi 60 rồi, thì người ta, bạn của bạn nó không nhỏ bằng người ta là đúng rồi. Hiểu Đông Bắc nhé. Rồi xin chào Tâm Nguyễn nó thông báo để giúp lại rồi. Xin chào Hải Kuta, phụ tùng Kuta nay đặt hàng được không? Đặt hàng thì cũng được. Thưa anh em là trên cái web phụ tùng Kuta.vn là bây giờ là anh em có thể hoàn toàn theo dõi được đơn hàng bằng cách là đăng nhập. Khi mà chúng ta đặt hàng thì đồng thời đồng nghĩa với việc là chúng ta nhập các cái thông tin thì nó sẽ là đăng nhập tài khoản. Vậy thì khi mà chúng ta đăng nhập tài khoản vào rồi đấy,
đăng nhập tài khoản rồi ấy, thì chúng ta sẽ xem lại được đơn mình đã đặt là gì, tình trạng như thế nào, đang giao hay là như thế nào, thì anh em có thể đăng nhập lại. Nhớ là đừng có quên mật khẩu, hoặc nếu như chúng ta quên mật khẩu, chúng ta có thể kết nối với số điện thoại ở cuối web và nhờ admin, nhờ quản trị web người ta thay đổi cho mật khẩu, hoặc người ta cấp lại cho cái mật khẩu mới nhé, để có thể vào cái tài khoản của chúng ta. Tài khoản là bằng số điện thoại. Rồi, xin chào Ngọc Cương. Có dây Cura WK1000 chưa? Đây, lại nói đến dây Cura WK1000. Dây Cura WK1000 hiện tại thì mình cũng chưa có hàng trở lại, bởi vì là các nhà sản xuất người ta cũng đang phải thay đổi lại một chút các cái thông số để cho nó đảm bảo cái chất lượng ổn định và đảm bảo cái độ bền, nên là bây giờ mình cũng chưa có cung cấp trở lại cái dây này. Hy vọng là thời gian sớm nhất sau Covid. Thật ra là nhận ra là nó đã xong rồi, thế nhưng mà vì là Covid nên là hàng hóa mọi thứ nó đang bị khựng lại nữa. Còn đó là tình trạng của dây WK1000 Ngọc Cương nhé. Khi nào có mình sẽ thông báo lại, và mình sẽ làm các cái công việc của cái dây Cura WK1000 cho những anh em mà đã mua rồi. Xin chào Cương 80 fan. Mạnh ơi, máy mình nổ máy lên khi mở nắp két nước, thỉnh thoảng có sủi tăm, nhưng mình tháo dây Cura ra không thấy có bọt và tăm là bị sao? Mình đã tháo van hàng nhiệt ra, máy cày. Mình cảm ơn. Là máy của anh nó không việc gì cả, nó không thổi rong và nó cũng hệ mặt máy rồi động cơ nó lốc, nó không vấn đề gì cả anh nhé. Anh Cường Phan nhá, máy của anh rất là ok rồi, không có vấn đề gì hết đó. Còn khi mà có dây Cura ở trong đó thì bơm nước, nó bơm thì tất nhiên là nó phải sủi tắm, tất nhiên là nó phải có trộn thì mới đúng, mà trong khi anh đã tháo van hàng nhiệt rồi thì anh chỉ cần máy ngồi nổ máy cái là nó đã sủi tăm, nó đã trộn rồi. Quan trọng là khi tháo dây Cura ra, nó nổ máy lên mà cái két nước nó im re, nó không có dâng lên, nó không có sủi tăm, nó không có gì cả. Máy nó đang trong tình trạng rất là ok đấy nhá. Rồi, xin chào Thắng Phạm. Ngày này em đặt nhớt qua Zalo của anh đó phải không? Đúng rồi Thắng Phạm nha. Thắng Phạm ở Hà Tĩnh, Trung Thành, Hà Tĩnh đúng không ạ? Sao Zalo hôm nay lại hai số đó? Cái số mình có hai số, một là 0398 490 986, hai là 0904 987 558. Hai cái số này là cùng một đợt cùng nhau lâu lắm rồi. Còn số tiếp theo là 0949 265 919, đó là số quản trị đơn hàng mọi thứ nữa. Thì cũng có anh em trong nhóm, phải nói là nhiều số chứ không phải là một, nhưng mà Mạnh thì có hai số đó. Thắng Phạm yên tâm nhá. Rồi, bạn cẩn thận như thế là rất là tốt, thật sự là tốt. Tất cả cái hệ thống thông tin nó đều nằm trên các cái số điện thoại đó thôi, nó không có cập nhật quá nhiều số để cho anh em bị loạn lên, và nó sẽ khó khăn trong cái việc giải quyết vấn đề. Rồi, xin chào thêm Nguyễn Anh. Chào anh Mạnh, cho em hỏi máy cày L3001 chế thủy lực lệch dàn phay có được không? Bất cứ máy cày nào thì cũng chế được, nhưng mà phải có van, hoặc là nếu không có van ấy, nếu không có van nghiêng ấy, nếu không có van chờ sẵn, van hai chiều nha, van thủy lực hai chiều thì phải chế thêm. Thì tất cả đều có thể chế được, bởi vì nó có bơm thủy lực là chế được. Xin chào Thái Nguyễn Viết, cho mình hỏi máy 70 thiếu nhớt thì có còi kêu cảnh báo như máy nóng không? Không có nhá. Thái Nguyễn Viết nha, Nguyễn Viết Thái. Xin chào Toàn Nguyễn Duy, Nguyễn Duy Toàn. Bạn cho mình hỏi máy kéo của mình phải lâu nổ, phải lâu nó bị lệch một bên thấp bên cao, phải lâu hay là ben nghiêng?
hay là ben nghiêng bị lệch. Ben nghiêng bị lệch thì thường là cái piston nó dùng lâu quá rồi, thì kiểu gì cái dòng nó cũng kém bạn nha, do là cái dòng nó kém thôi. Nếu như là ben nghiêng mình dịch thì không biết có đúng hay không, nhưng mà mình nghĩ là như vậy. Xin chào Nguyễn Văn Tuy, anh cũng có cái nhưng không biết sử dụng lực siết trên các loại ốc, chú sớm ra video hướng dẫn nha. Ok ok anh nha, mày sẽ làm thật sớm. Rồi xin chào Nguyễn Văn Tuy. Rồi rồi, Nguyễn Văn Tuy vừa trả lời xong. Xin chào Thực Nguyễn Văn, anh Mạnh ơi cho em hỏi, em muốn mua dàn xới đất vừa khô vừa ướt thì mua dàn nào anh tư vấn cho em với. Nếu như mà bạn muốn mua mà vừa khô lại vừa ướt đấy thì hay nhất ở đây là bạn nên mua một dàn xới và mua thêm một cái trục, và bạn nên mua thêm một cái trục. Một dàn xới thì có mua thêm, ví dụ bạn mua một cái dàn xới khô thì bạn mua thêm một cái trục xới nước thì nó mới hợp lý được. Chứ còn thật ra ấy mà để mà xới khô cũng hợp lý mà xới nước cũng hợp lý thì thật sự là rất khó, cực kỳ khó. Thế thì có một cái nguyên tắc thế này: nhiều dao thì người ta để xới nước, nhiều dao mà dao ngắn mà nhiều dao thì để xới nước. Tại sao lại nhiều dao để xới nước? Là xới nước nhiều dao ấy thì nó mới nhanh nhuyễn đất, đất nó mới nhanh ra bùn tốt ấy. Thế nhưng mà xới khô mà nhiều dao thì nó sẽ rất là nặng và xới nó không được sâu. Đó thì đó là khác nhau giữa xới khô và xới nước nhá. Nên là mình nghĩ là bạn nên mua cái máy nào mà người ta bán luôn cả trục ấy. Bán luôn cả trục, máy xới nào, cái dàn xới nào bán luôn cả trục thì bạn có thể là mua về, bạn thêm cái đó thì thay cho hai dàn. Đó, vì cái việc thay trục thì nó không khó đâu, nó cũng nhanh thôi, người ta thiết kế thay trục nó rất là nhanh thôi bạn nhé. Rồi xin chào Quy Quy, 45 Thái Lan đi là phun trực tiếp, đúng rồi, đúng là phun trực tiếp, cái đó cũng được, cái đó là được. Xin chào bá Thắng Nguyễn, chỗ anh có nhận bảo dưỡng máy không? Tôi có con Mota 3218 muốn bảo dưỡng toàn thân máy, xin cảm ơn. Cái này thì anh có thể liên hệ với số điện thoại của em, nhắn tin hoặc là gọi điện lại nha, để xác nhận xem là anh ở đâu như thế nào, xem là có sắp xếp được không. Nếu được thì em sẽ trả lời cụ thể. Xin chào Hưng Bùi, xin chào bóng đêm PTO, dầu với PTO cơ cái nào xài bền hơn anh? Hai cái thì thật ra là cũng bền ngang ngang như nhau, nhưng mà mình xác nhận là cái PTO cơ thì bền hơn cái PTO dầu. Nếu như mà chúng ta so sánh về cái khả năng làm việc, tốc độ làm việc và cái sự tải thì PTO cơ bao giờ cũng bền hơn một chút so với PTO dầu. Bởi vì PTO dầu ấy nó hoàn toàn là người ta thiết kế PTO dầu đấy là để tự động, để cho nó chống xô, chống giật, chống rung giật mọi thứ, để cho có thể nhiều người sử dụng và nó không ảnh hưởng đến video. Thì xét một cách cho cùng thì nó là ngang nhau, nhưng mà nếu như mà xét về thị yếu và trên cái phương diện thực tế, những máy mà phải dùng video nhiều này, nồi đồng cối đá, hoặc là làm những cái công việc mà nó nặng nhọc thì người ta thường là làm video cơ thì nó sẽ, mình thì thích cái đó hơn. Đó, nói tóm lại là như thế. Rồi xin chào Tuấn Hoàng, anh Mạnh cho hỏi máy cắt 60 khi nhớt rụi, máy cắt 60 khi nhớt rụi thì ben hàm lên phà, nhớt nguội thì ben hàm lên phà, khi nhớt nóng lên rồi thì ben không lên là sao? Cái này nó có hai nguyên nhân, một là do bơm, hai là do van. Nhưng mà thường cái trường hợp của bạn là sẽ do van của bạn chắc là nó cũng đóng kém, nó cái van an toàn này, van áp suất tổng ấy, nó đóng kém thì nó sẽ làm cho cái áp suất nó không đạt, lúc mà nóng nó thoát nhớt thì nó không đạt thì nó sẽ khó lên bạn nha. Tuấn Hoàng nha. Tuấn Hoàng, lọc nhớt, lược nhớt thì em thay và làm sạch hết,
trơn luôn mà cũng vậy. Kiểm tra lại cái van đi, kiểm tra lại cái van thì nó sẽ chia thành hai vấn đề, một là do van hay là do bơm. Vậy thì cái này bạn phải nên xem lại cái van hoặc cái bơm đó. Nhưng mà thường là người ta sẽ, theo kinh nghiệm của Mạnh thì sẽ xem bơm trước và van sau đó, bơm trước và van sau bạn nhé. Rồi, xin chào Thương Vũ. Anh ơi cho hỏi máy gặt DC70 cứ bật chìa khóa lên, còi ở chỗ ngồi lái kêu. Còi ở chỗ ngồi lái kêu ấy thì bạn phải xem là cái bảng táp lô nó có sáng cái đèn nào không, là một. Nếu như mà nó sáng cái đèn nào đó thì bạn phải xem rõ là cái đèn gì đó. Thứ hai là nếu như không sáng đèn gì mà còi nó cứ kêu không ấy, còi chỗ ngồi lái nó cứ kêu không ấy, thì nó đang bị chập điện, chập dây điện. Bởi vì là cái còi ngồi lái đó nó được cấp điện dương lên chờ sẵn, chính vì thế khi mà nó đi, dây điện nó đi qua thân máy, thân động cơ, đi qua cái gầm động cơ, nó lên qua cái cửa mà nó chập mát một cái là nó có mát nó kêu ngay. Cái tội của cái đó là như vậy bạn nhá. Thì bạn kiểm tra kỹ cái đường dây điện từ còi mà qua gầm máy, qua cái cửa, qua gầm máy xuống đến động cơ đó, xem là nó tình hình nó như thế nào. Rồi, xin chào Sơn Xuân. Anh Mạnh cho em hỏi, em có con L1285 thông số lốp sau là 13.6-24. Em đang muốn lắp bánh lồng cho máy nhưng không biết lắp bánh cao bao nhiêu là đồng tốc cầu trước. Cái này thì mình cũng có làm một cái video nói về cái thông số bánh lồng, kích thước bánh lồng, đồng tốc với cầu trước ở trong một cái video trước đây, thì bạn có thể tìm lại video đó để bạn xem. Còn nếu không thì bạn có thể chờ mình một chút, mình lấy cái bảng, bởi vì là lâu lâu không đọc những cái đó thì cũng nhớ lắm. Đây là thông số. Mình thì có nhiều các loại sách, đủ thứ các loại sách, và luôn luôn là sẵn sàng là cung cấp đến anh em để cho anh em có chủ động trong việc sửa chữa. Cái sách này thì thật ra là mình thì có rất nhiều chủng loại đầy ra, Kubota, Yanmar, rồi Đài Đông, IoT, rồi John Deere, rồi các thứ các kiểu là nhiều lắm. Sách thì những cái sách kỹ thuật thì ít khi mà có người cung cấp đó, vì là mọi người thường hay giấu nhãn đi. Nhưng mà mình thì không muốn như thế, muốn là mọi người đều có thể biết được cái cách sửa chữa, thì chúng ta sẽ có một cái cộng đồng máy móc làm việc nó xuôi xoát, nó trơn tru hơn. Thì Sơn đây, máy của bạn lốp sau là 13.6 trừ 28, 13.6 trừ 28 thì mình xem là có trả lời được không? Ghim thì nhắn, thì cái kích thước của bạn này 13.6, xin lỗi, 13.6 trừ 24, 13.6 trừ 24 đây là kích thước bánh lồng là 1m207 ly, tức là 1200, đường kính nha, 1207 mm. Đây 13.6 13.6 trừ 24, kích thước bánh lồng là 1207 mm đó, đường kính nha, đường kính là 1200 là đây. Mình nói có sách mấy có chứng nhé. Những cái thông số này là nhà cung cấp, nhà sản xuất lốp này, người ta đưa ra nó là tiêu chuẩn. Đây, lốp này nó hơi mờ nhưng mà mình có một cái video nó rất là nét đấy, bạn xem lại. Sơn nhá, Sơn nhá. Rồi, xin chào Tú Nguyễn. Làm sao để biết động cơ 70 máy bị yếu xuống vậy? Làm sao để biết đấy hả?
Cái này thì có tải thì mới biết được. Nếu như bạn đi xem động cơ mà bạn ga thì nó lại lên phải xanh hoặc vàng, thì cũng tốt nhất là cũng xem là cái tốc độ bắt tua nó thế nào, là một giật ga lên xem cái vòng tua nó có vút lên nó nhanh, cái tiếng nổ nó có bị chậm bị trễ không. Cái đó thì nhưng mà cái đó thì cũng khó biết. Thế nhưng mà chỉ có một cách là áp tải thôi. Áp tải thì có thể là đóng hết đập, đóng các thứ vào, nhưng mà bạn có thể trèo cao quay, tua nó có tụt không đó, và có khói khét gì không bạn nhé. Đấy, còn đâu đó là chỉ có là tua nổ ga cao thôi, nổ ga cao thì mới biết được là ga nó có đạt hay không. Ga nó đạt ấy, thì thường là tua nó sẽ tốt, tải nó sẽ tốt bạn nhé. Đó. Xin chào Ngô Văn Tính, anh Mạnh cho hỏi chút, máy em DC70 em định làm cabin gắn điều hòa, nhưng lốc điều hòa em lấy vòng quay từ vuli dẫn đến quạt bơm nước, có ảnh hưởng nhiều không anh? Em cảm ơn. Thì cũng chả ảnh hưởng gì đâu, vẫn làm được thôi, không sao hết nhá. Làm cái lốc điều hòa nó nhỏ nhỏ thôi, đừng cái làm cái lốc điều hòa nó to tướng nha. Đấy, cái cabin của mình nó rất là nhỏ, nó bằng tí, thì chúng ta cũng nên làm cái lốc điều hòa nó đừng có lớn, thì cái máy nó sẽ đỡ đi, đỡ cái độ tiêu hao nhiên liệu đi, cũng đỡ cái độ mệt đi. Rồi, xin chào Vũ Thanh, em hết pin rồi anh ơi, tiếc quá. Vũ Thanh mai xem lại. Rồi, cảm ơn bạn rất là nhiều. Xin chào Phương Phùng, Mạnh cho mình hỏi thay nhớt thủy lực máy cày L1265 phải tháo ở hai ốc trục sau không? Có, thay nhớt thủy lực tháo hai ốc trục sau, tháo ốc trục giữa, tháo ốc ở giữa, tháo hai bên lốc, hai bên của trục sau, tháo ốc ở giữa số này, ốc ở giữa cầu này, ốc ở giữa cái bộ bánh răng để truyền lên cầu trước này, bộ cho các răng truyền lên cầu trước này, ốc ở giữa số này, ốc ở hai bên này, hình như là 4 con ốc loanh quanh đây, có khi 4 con ốc đấy. Rồi Sơn Sơn anh đọc em với. Sơn Sơn ơi, 1207 mm nhá, đó là đường kính ngoài luôn, phủ bì của bánh lồng đấy. Rồi, xin chào Tâm Nguyễn, anh ơi cho em hỏi, muốn tắt tự động cân bằng ben nghiêng thì phải làm sao em? Cảm ơn. Mà anh có một cái video nói về các cái gì nhỉ, các cái đèn báo rồi tắt tự động cân bằng ben nghiêng, thì đâu đó nó sẽ có một cái công tắc. Nhưng mà bạn phải nói cho mình là cái máy gì, bởi vì mỗi máy nó có mỗi cái vị trí khác nhau, cũng như là mỗi máy có mỗi cái cần cụ thể khác nhau, thì từ cái máy gì thì mình mới có thể trả lời cho bạn được là cái công tắc nó nằm ở đâu, và cái bóng đèn của nó nằm ở đâu, khi mà bóng đèn nào báo thì nó đang thế nào, bóng đèn nào không báo nó đang thế nào. Bóng đèn vào nào báo nó là tự động bạn nhé. Thường ấy là có một cái bóng đèn mà nó có cái sới, nó có cái máy kéo đằng trước, xong nó có cái ben nghiêng này, có cái sới nó nghiêng này, nó nghiêng này, đó là tự động nghiêng ben đó bạn nhé. Nếu cái đèn nó sáng lên là đang tự động nghiêng, hoặc là nó có cái chữ ID, hình như ID gì đó mình không nhớ, UFO hoặc là UFO, đúng rồi, có chữ UFO đó, bạn nhá. Rồi, tắt cái tính năng UFO đi là được. Rồi, xin chào xóa để quên, xóa để quên, xóa không quên được đâu. Càng xóa lại càng muốn mở lại. Xin chào động cơ, xin chào xóa để quên động cơ 3T95 2,3 lít thì nó tầm bao nhiêu HP? Cái này thì mình không nắm được, vì là cái lít ấy, cái lít của động cơ ấy thì nó sẽ thay đổi cỡ 20 HP là chuyện bình thường. Cái loại động cơ này thì lít động cơ cũng là một dung tích thì nó thay đổi cỡ 15 đến 20 HP là chuyện bình thường, nên là không thể nói được. Nếu như nói thì cũng có thể nói trong áng trong áng chừng là đâu đó cỡ 40 cho đến 60 HP đó.
nếu như 2,3 lít thì khoảng 40 đến 60 HP, thì cái đó là cái nói chừng một cách chính xác. Vì là cái lít của động cơ ấy thì nó thật ra là nó có một chút liên quan về cái công suất, thế nhưng mà nó chỉ liên quan theo một cái định nghĩa là theo một cái chuẩn là lít càng cao thì công suất càng cao, chứ không có quy định là lấy lít là lấy công suất, không phải, không hề có, mà nó chênh nhau cỡ khoảng 20. Còn có những cái công nghệ, có những cái hãng sản xuất động cơ người ta có thể chênh nhau cho đến 50 HP trên cái số lít đó, nó sẽ chênh nhau nhiều, bởi vì cái công suất động cơ nó phụ thuộc nhiều vào cái tốc độ vòng quanh rất quan trọng đấy. Rồi, xin chào Hoàng Anh, máy kéo em chạy hơi rung có ảnh hưởng động cơ không? Hơi rung thì cũng có ảnh hưởng một chút nhưng mà nó không ảnh hưởng nhiều bạn nhé. Nhưng mà bạn nên chỉnh cái garanti cho nó cao lên một chút, bạn đừng có để garanti 500, 600, 700 là quá thấp. Garanti của một chiếc máy kéo, máy nói chung là một cái động cơ dầu là phải tầm 900 đến 1000 là phải đạt như thế. Còn đối với động cơ xăng thì cũng phải thế, chứ đừng có để nhỏ quá là máy nó không tốt đâu, nó không vớt được dầu lên này, rồi nó rung này, rồi nó cũng không có tiết kiệm được nhiên liệu là bao nhiêu đâu bạn nhá. Rồi, Sơn trừ 24, ok. Xin chào Cường Phan. Mạnh ơi, không chỗ Mạnh có gioăng bơm nước của máy L124 không? Không, em chưa có cái đó. Sơn ok anh. Rồi, Phú Đoàn thông báo để giúp lại này. Sơn chân thành cảm ơn. Không có gì cả, cái này chả có gì đâu mà phải cảm ơn. Xin chào Hoàng Anh, nhớt ben là dùng nhớt nhớt ben là dùng nhớt bao nhiêu là đúng anh? Nhớt ben ấy là nhớt thủy lực, mà nhớt thủy lực thì có này, nhớt 10, nhớt 68, nhưng mà nhớt 10 đấy mọi người cứ hay nói quen nó là nhớt 10 nhưng mà thật ra thông số nó khác. Còn đối với một cái nhớt thủy lực chuẩn, tiêu chuẩn mà vừa cho số vừa dùng nhớt thủy lực, nó là nhớt 70 đến 75 W trừ 80 thì đó mới là nhớt chuẩn. Xin chào Phú Đoàn, cho mình hỏi máy kéo của mình mới nổ máy ga nhỏ thủy lực nâng, nhưng khi nóng máy thì phải ga to mới nâng lên được, là vì làm sao? Chỉ mình cách khắc phục cái này là thường bị van kém, thường bị van thủy lực, van tổng kém đó, khi nóng lên nó có thể nghẹt, nó đóng không chặt nên là nó bị thoát lưu lượng qua cái van đó, thì nó làm cho cái áp suất nó không đạt. Thành Phú Đoàn nhé. Xin chào Thống Vạn, anh Mạnh cho em hỏi cách coi giờ tính phần trăm của máy. Coi giờ tính phần trăm của máy thì theo quy định một cái máy là 5.000 giờ. 5.000 giờ mà anh chưa có lãi thì tốt nhất anh đừng có dùng máy này. Đó là người ta nói thế. 5.000 giờ mà không lấy lại được cái máy thì tốt nhất là đừng mua máy. Đó, thế thì cũng từ cái căn cứ đó thì người ta nói là 5.000 giờ là cái máy coi như hết đắt rồi, lúc đó bán chỉ còn gọi là hết đắt, hết sử dụng. Thế nhưng mà thật ra thì cái máy 5.000 giờ mà vẫn dùng ngon, thật sự là vẫn dùng ngon. Thế người ta lấy cái mốc là 5.000 giờ ở nước ngoài, thì ở Việt Nam mình cứ lấy khoảng 7.000 giờ cộng thêm 2.000 đấy, 7.000 giờ là về 0%. Đấy, thì cứ cái công thức 7.000 giờ mà nhân lên thì ví dụ như là máy 3.500 giờ thì hết 50% rồi. Đấy là cái công thức coi giờ để tính độ phần trăm máy nhá. Máy zin 80% nhưng mà anh dùng hết mẹ nó 7.000 giờ rồi. 80% ở đâu đó. Là mình nói thế, còn tất nhiên là thế này, nói thì nói vậy thôi, theo lý thuyết đấy vẫn gọi là lý thuyết, nhưng mà trên thực tế
Những cái máy 5.000 giờ có khi nó còn xịn hơn những cái máy 3.000 giờ hoặc 2.000 giờ, đó là gọi là máy cũ. Máy 2-3.000 giờ mà nó bị tai nạn này, nó gặp cái ông mà dùng ẩu này, nó gặp những cái tình huống là dùng áp tải quá nhiều, hoặc là nó quá khổ sở, hoặc là nó bị máy móc nó bị trục trặc, vấn đề bơm rồi số rồi động cơ, thì có 1.500 giờ nó cũng không bằng cái thằng 3-4.000 giờ đó bạn nhé. Nên là khi mà chúng ta đi xe máy cũ thì chúng ta phải chia nó ra thành 5 phần. Động cơ thì xem thế nào, hộp số thì xem thế nào, thủy lực, bơm thủy lực xem thế nào, hệ thống điện xem thế nào, hệ thống cơ khí khung cầm xem thế nào, chia ra 5 cái đó, tìm hiểu kỹ rồi xem tách ra thì chúng ta sẽ tìm được một cái máy tốt bạn nhá. Thống Vạn nhá. Xin chào Tú Nguyễn. Anh ơi cho em hỏi 70 lạnh thì bơm nhớt mạnh, nóng thì yếu. Lạnh thì mạnh tức là bơm nhớt của bạn có nghĩa là cái bơm nâng hạ gầu đúng không ạ? Lại tiếp tục một câu hỏi đó, và cái này vẫn phải chia thành hai trường hợp, một là bơm và hai là van. Cái này thì không bất định bởi vì là ở đây mình nói là đoán, chứ còn nếu như mà như anh em KTM của Mạnh ấy, mà khi mà đi ấy, thì sẽ có một cái bộ van cộng với cái bộ đồng hồ đo áp, được bộ van nhé, bộ van riêng, bộ van đấy là đã được chuẩn được cân rồi, cộng với đồng hồ đo áp. Thì khi đó là lắp vào cái đầu bơm, cái đầu từ bơm đến ấy, thì lắp vào cái van đó để áp tải nó. Thế thì nếu như mà cái áp mà nó vẫn lên được chuẩn thì không thể là do cái bơm được, không thể đổ tội cho cái bơm để mà thay cái bơm một cách oan uổng được, mà phải đổ tội cho cái gì, cho cái van đó. Thì còn nếu như mà trong cái trường hợp mà bơm nó nóng, nhớ nó nóng mà lắp cái van của mình vào mà cân nó cũng không lên được áp như mà mong muốn, nhưng mà tiêu chuẩn ví dụ 1.500 đến 150 đến 160 kg lực trên cm vuông ở cái bơm nâng hạ hàm gặt máy DC70 thì nó chỉ được 1.300 hoặc 1.200 100 thì nó 120 130 thôi, hoặc là 90 thôi thì không được, là phải xử lý cái bơm là sau ngay đó. Thì nó có hai trường hợp như vậy. Còn tất nhiên là khi mà chúng ta đoán ấy, thì chúng ta thường đoán những cái dễ trước, ví dụ cái van chúng ta phải làm vệ sinh, chúng ta phải cân van, chúng ta phải thêm long đen long đền để căn thêm áp thì xong rồi, nếu được thì ok, còn nếu không được thì chúng ta mới quay ngược lại để xử lý cái bơm, chứ không là chúng ta thay đùng chúng ta thay cái bơm nào oan tiền uống tiền, là lắp cái bơm vào nó vẫn vậy là hỏng rồi, đó là tốn tiền mua bơm rồi nha. Tú Nguyễn nha. Xin chào Quang Nguyễn. Anh Mạnh làm video về kỹ thuật máy Kuta 155 Blue đi ạ. Cái này thì mình hy vọng là trong thời gian sớm nhất là mình sẽ tiếp cận với những cái máy này cụ thể và nghiên cứu cụ thể thì mình mới có thể làm được. Xin chào Thúy Nguyễn Đình. Anh Mạnh Mạnh cho mình hỏi cách hỏi máy DC70 nó hất thóc da rơm cho mình, cách khắc phục. Cái hất thóc da rơm này Mạnh cũng sẽ cố gắng làm một cái video nói về nó, nhưng mà sơ bộ thôi nha, là thế này. Hất thóc da rơm là do sàng nó tắc, nó dồn lại, nó không sàng được kịp thì rơm nó không, lúa nó không được sàng ra, xáo sàng ra khỏi rơm thì nó bắt đầu nó hất ra ngoài, đó là nó hất ra ngoài ngay. Đó là thứ nhất. Thứ hai là quạt quá mạnh cũng là một nguyên nhân đó. Nhưng mà nếu như mà thóc mà nó cái trộn với rơm ấy thì thường là do sàng tắc. Còn rơm mà thóc mà nó ở trên rơm, nếu như thóc nhá mà nó ở trên rơm thì là do gió quá mạnh thì nó sẽ thổi ra ngoài, nó bay ra trong rơm, nó rơi xuống, nó đè lên hoặc là trên rơm đó. Thế nhưng mà nó đang rối bời ở trong đống rơm ấy, thì thường là do, mà ở đây đối với máy DC70 thì truyền kỳ của nó là do sàng kém tắc thì nó có một cái nguyên nhân là do quá nhiều nhờn nhỡ mà làm cho cái sàng nó không sàng kịp thì nó sẽ sinh ra cái chuyện đó. Và làm sao để hết nhờn nhỡ, làm sao để giảm nhờn nhỡ thì đâu đó mình cũng có một số vài cái video nói ngắn về cái chuyện đó.
nhưng mà mình sẽ cố gắng làm cái video sớm nhất để nói về cái vấn đề ra lúa cho anh em có thể chủ động chỉnh một tí. Còn tất nhiên là đối với máy VG40 thì đó là bệnh cố hữu, nó không hết được đâu đó, bởi vì cái sàng nó rất là ngắn nhỏ, xong rồi cái khoan hồi nó lại hồi về đầu sàng, nó lại càng làm cho cái sàng nó tắt đó. Nên là khi mà chúng ta gặt nhanh, gặt ngầu là lúa nó ra nhiều lắm nha. Quang Nguyễn nha, Thúy Nguyễn Đình nha. Xin chào Duy Mạnh cho mình hỏi máy gặp Yanma 70 đổ turbo được không? Được. Xin chào Hoàng Anh. Cảm ơn anh rất nhiều, cảm ơn Hoàng Anh nha đã gửi câu hỏi. Xin chào Ngô Văn Tính, anh cho em hỏi chút, hai cái máy DC70, một cái cần HST nó cứ lôi ra trước để chạy nhanh lên gồm, và một cái nó có đẩy ngược tay lại, cái nào bị yếu và cái nào khỏe anh? Đó là môi trường làm việc như nhau cái mà nó đẩy tay lại này là cái yếu, còn cái mà đẩy ra trước ấy, nó cứ vượt lên được trước là cái đó đang bị lỏng. Cái cần HST nó đang bị lỏng ở cái trục nghiêng của HST, nhưng mà cái đẩy ra đằng trước mà nó nhẹ ấy, đó là cái mà khỏe hơn, nhưng mà nó đang lưu ý nó đang bị lỏng cái cần siết nó lại hoặc là xử lý cái độ dơ dảo của nó. Còn cái mà nó đẩy tay ngược về sau là cái đó đang bắt đầu yếu là yếu ở chỗ nào? Là ở cái chân của cái piston nó bị thoát áp, nó bị gỉ. Thì mình cũng đã có rất nhiều video, 5 cái video nói về HST, nhưng mà đâu đó cũng sẽ chưa hết được, và hy vọng rằng những cái video sớm nhất mình sẽ nói kỹ hơn về các cái lỗi, các cái bệnh liên quan đến HST để cho mọi người có thể nắm bắt được nhé. Rồi, Ngô Văn Tính, xin chào Quỳnh Phan, chào em, bận chút công việc giờ mới vào theo dõi được. Cảm ơn anh Quỳnh Phan rất là nhiều, cũng rất là vui vì hôm nay cũng số lượng anh em tham gia cũng khiêm tốn, nên là mình cũng đã đọc được hết các cái câu hỏi của mọi người. Thì những hôm mà không đọc được hết câu hỏi, mọi người không trả lời được hết thì rất là áy náy, và hôm nay thì cũng rất là vui khi mà mọi người gửi câu hỏi thì cũng đã đọc được hết và đâu đó trả lời được đầy đủ các cái câu hỏi của mọi người. Thì đó là một điều mà kênh Kỹ thuật Máy KTM mong muốn giúp được anh em được chút ít nào thì tốt cái đó. Bởi vì mình thấy là anh em còn rất nhiều vấn đề về các cái cách chỉnh máy, cách sử dụng, được cách điều khiển, điều chỉnh, sửa chữa, bảo dưỡng nó chưa đúng, nhiều anh em có khi tháo ra lại làm hỏng máy thêm. Chính vì thế nên là những cái buổi phát trực tiếp như thế này cũng hy vọng rằng anh em sẽ gửi nhiều câu hỏi, nhiều vấn đề để mình có cơ hội để chia sẻ với mọi người những cái gì mà mình biết cụ thể, để cho mọi người thấy cái cách làm như thế nào cho nó chuẩn, như thế nào cho nó tiết kiệm và cái hiệu quả nó lại cao. Thì đó là cái mong muốn của kênh Kỹ thuật Máy KTM và của cá nhân Mạnh đến với anh em là như vậy. Tú Nguyễn, câu hỏi của Tú Nguyễn nha, anh ơi cho em hỏi nhất động cơ 70 lạnh thì bơm nhất mạnh, nóng thì bơm nhất yếu là bị gì hay bị yếu bơm? Đấy, câu hỏi của bạn thì lúc nãy mình cũng có nói qua là lúc nãy mình trả lời rồi, là nhớt mà lạnh ấy, mà động cơ mà bơm lên mạnh ấy thì thường là phải do hai cái, một là van, hai là bơm. Đấy, thế thì mình có một cách này để cho mọi người kiểm tra cái bơm này, nhưng mà cách này thì chỉ là bên ngoài thôi. Còn kiểm tra bơm, tất nhiên là kiểm tra bơm là phải có bộ van, phải có bộ đồng hồ đo thì mới kiểm tra được bơm chuẩn được. Thế nhưng có một cái cách này nhá, là mọi người tháo cái cổ hút, hai cái cổ bơm ra, hai cái cổ, hai đầu bơm ra, hai cái cổ, một cái cổ hút ở dưới này, một cái cổ ra ở trên thì tháo ra, đổ nhớt vào phía trên. Nếu như mà nhớt mà nó chảy xuống phía dưới rất nhanh thì cái bơm nó kém, bơm nó chắc chắn kém.
nhưng mà lâu lâu nó mới chịu chảy, nó chảy rất chậm thì cái bơm nó đang còn tốt. Đó là cái cách thử bằng nhớt bạn nhé. Thì hy vọng là bạn sẽ phải thử bằng nhớt thôi. Tốt nhất là lúc lại nóng lại càng tốt, rồi thì mới phát hiện ra là bơm Vivan. Xin chào Thống Phản, anh Mạnh cho em hỏi muốn mua dầu máy DC70 nghĩa địa đầu máy, chỉ cho em mua đầu máy còn xài thuốc. Cái này thì nó dài lắm, nó thật sự dài. Cái này thì dài vô cùng luôn. Mua đầu máy nghĩa địa để mà mua được máy tốt đấy, mang theo một ít nhất của bạn đi. Bạn mua lấy 10 lít nhất của bạn, xong rồi khi mà thử máy thì yêu cầu là thay cái nhất của bạn thử, thì coi như là cái đó là cái mà hên xui của bạn, cái mà chi phí của bạn phải bỏ ra để chọn một cái máy tốt. Đó, mang cái nhớt chuẩn đi để tránh trường hợp là người ta bỏ nhớt đặc quá, cái máy nó sẽ nổ rất là ngon lúc đầu nhưng mà về nhà nó sẽ hỏng. Còn cái cách chọn máy thì nhiều lắm, nhiều các cái thông tin để mình chọn máy đó. Tốt nhất là máy đã thử máy, thử động cơ là phải thử ga thật nhỏ nghe cái tiếng gõ này, thử ga vừa này, thử ga lớn này, và ga lớn thật lâu để cho máy nó nóng lên, ga cho chán hết, không muốn ga nữa, cho máy nó nóng gian lên thì mới biết được cái máy đó ngon hay không bạn nhá. Còn ga nhỏ để cho nghe tiếng kêu của cái máy xem nó có gõ đâu không. Xin chào Lộc Thái, hello anh, lâu lắm anh mới một tuần mình like một lần, lúc nào cũng vậy, gần như chưa bỏ nhớ. Nếu như không like được thứ năm thì sẽ sang thứ sáu. Rồi xin chào KFN, cần lực giá khoảng bao nhiêu vậy? Cần lực mình mua đâu đó khoảng 1,6 triệu, cần lực này rất là xịn nha, thật sự xịn luôn, tự động luôn, đặt bằng cái này, đặt bằng cái vặn này, bằng cái joystick này, vặn đến cái joystick rồi vặn nó cạch một cái là ok. Hồng Thuận 1514, anh làm clip hướng dẫn thay bóng đèn của đồng hồ báo nhiệt KTMRI. Ok, có cái đó này thì không khó đâu, cũng không phải clip đâu, chỉ cần có cái chui đen ấy, rút ra, lấy con dao mỏng cậy cái chui đen ra, cái chui đen ở dưới cái đồng hồ ấy, rồi rút cái bóng đèn ra thay cái bóng đèn khác qua là được. Cái bóng đèn sơ cua mình có gửi ở trong cái hộp bóng đèn, ở cái hộp đồ ấy, hộp mà sản phẩm đồng hồ ấy, có trong cái túi bóng, thì cái bóng đèn này, bóng đèn led thì có thể cắm chiều này, không sáng thì xoay đi cắm chiều này, đó là nó sẽ sáng. Cái chui đen thì cậy lên một cái là được thôi nha bạn Hồng Thuận nha. Rất là cảm ơn bạn đã hỏi cái câu hỏi này rất là quan trọng. Bạn cậy lên, lấy con dao mỏng này cậy cái chui đen lên, hoặc là cầm lai rút cái chui đen ra, là thấy cái bóng đèn, rút cái bóng đèn ra là thay cái bóng đèn khác vào thôi, dễ lắm bạn nhé. Cảm ơn Hồng Thuận rất là nhiều. Cảm ơn anh em thử tháo ra có hướng dẫn sơ cái nó hư. Không hư được đâu, bạn cứ làm đi, đừng có vặn vặn thì hư, bởi vì nó không phải là để vặn mà là cậy ra hoặc rút ra là xong thôi. Hư thì mình bảo hành. Đấy, cái đèn bóng đèn đấy là cái đồng hồ báo nhiệt là được bảo hành 1 năm nhé, yên tâm là như vậy. Và cũng rất vui là từ trước đến giờ thì các cái đồng hồ báo nhiệt của mình, đặc biệt là cái đồng hồ mà mình hay bán cho mọi người đấy, thì rất là may mắn là cái chất lượng nó cũng ổn định, nên là các cái đồng hồ khi mà có vấn đề thì nó chỉ có vấn đề nhẹ ở cái chân rắc điện chứ nó không bị hỏng bên trong, nên là rất vui là chưa phải bảo hành bất cứ một cái nào, chưa phải gặp trường hợp bảo hành bất cứ một cái nào, và sẵn sàng là bảo hành cho anh em khi mà anh em có vấn đề. Thông tin kỹ cho Mạnh qua số điện thoại 0904987558 hoặc là 0398490986. Rất cảm ơn nhé. Xin nguyện câu hỏi cuối cùng của Nguyễn Phương nhé. Chú cho anh hỏi chút bơm HSD máy HD bơm HD hay HSD máy 70 của mình tự nhiên lại chảy nhớt ở dưới gầm cạnh hai con ốc là bị sao, có phải chỗ đó có cái rong không? Chỉ cho mình với, đúng là chỗ đó là cái mặt bơm. Anh xem kỹ xem nó chảy ở ốc hay là chảy ở rong, nhưng mà
thường là 99% là cháy ở gioăng, ở cái mặt gioăng này. Đó thì đó là cái gioăng anh nhé. Và mình cũng sẽ có một cái video hướng dẫn cho mọi người cách xử lý khi mà cháy nhớt ở cái mặt gioăng đó, vì là nó hơi phức tạp nên là phải có video nói về cái đó. Rồi, Tú Nguyễn, anh ơi sao đồng hồ báo nhiệt Đức Hoài quá cái gì? Đức Hoài quá mà bóng đèn, cái bóng đèn là ở trong cái hộp đồng hồ nhiệt đấy, mình có gửi một cái bóng đèn sơ cua cho mọi người, chỉ sợ là mọi người vứt đi thôi. Còn nếu như mà đồng hồ của bạn mà đứt bóng đèn mà bạn có nghĩa là bị cháy bóng ấy, bạn không mua được thì cứ nhắn tin cho mình qua số điện thoại 0398490986 hoặc 0904987558, mình gửi cho bạn 1-2 cái bóng mới gửi miễn phí luôn. Rồi còn 2 câu hỏi nữa của Vân Anh Lê Thị nhé. Cho hỏi Isaki 48 xi lanh, máy xi lanh anh nhỉ, mấy xi lanh? Cái này thì thường mình cũng không nắm được kỹ đâu, nhưng mà thường những cái máy Nhật này là 4 xi lanh, cỡ này là 4 xi lanh, nhưng mà cũng chưa xác định được. Cái này thì mình phải tra trên hệ thống mới biết được, vì ít khi gặp những máy này lắm. Rồi Hồng Thuận, giá đồng hồ của anh xài rất im và em chỉ hỏi để sau này có hư bóng đèn thì em tự thay thôi. Rồi bạn nhớ đừng có vứt cái bóng đèn nó đi, nhiều người mình thấy là vứt mất một số cái đồ sơ cua ở trong cái đồng hồ của mình, đồng hồ mình gửi thì nó rất là lãng phí. Cái bóng đèn đó thì chỉ cậy ra một cái là thay được thôi, không có gì cả. Và cái đồng hồ của mình thì nó cũng có một cái lỗi nhỏ nhỏ là lâu lâu thì nó cháy cái bóng đèn nhỏ để sáng cái đồng hồ ấy, chứ còn nó không, đồng hồ nó vẫn đo bình thường. Đó, thì chính vì thế nên mình có sơ cua cho mọi người một cái bóng led có cái chất lượng hơn. Và rất cảm ơn mọi người đã gửi câu hỏi cũng như là đồng hành cùng kênh Kỹ thuật Máy KTM, và chúc mọi người khỏe, máy khỏe, làm việc hiệu quả và đạt năng suất cao. Máy mà ra ngoài đồng thì chạy phà phà và xui soát. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các video tiếp theo.